Giữa lúc thế giới rối như tơ vò vì chiến tranh, lạm phát, bất ổn và nỗi sợ lan như khói, bỗng dư luận quốc tế chuyển tay nhau một câu gắn với Donald Trump: cuộc sống ở Việt Nam giống như thiên đường. Nghe qua tưởng quá lời, vì nếu thiên đường là thứ mua được bằng tiền, Việt Nam lấy gì để so? Nhưng chính sự nghịch lý ấy mới làm người ta đứng hình. Thứ mà nhiều xã hội giàu có đang thiếu nhất lại không nằm trong nhà cao cửa rộng, mà nằm ở cảm giác bình yên, ở cách con người đối xử với nhau và ở một nhịp sống biết dừng đúng lúc. Việt Nam có gì khiến người ta thèm đến vậy? Chỉ một câu lan truyền đủ khiến cả mạng xã hội đổi hướng nhìn về Việt Nam. Câu chuyện khởi đầu bằng một tình huống rất trái khuấy. Khi tin tức quốc tế đang ngập những mảng màu u ám, người ta mở mắt ra là thấy căng thẳng, thì một phát ngôn được lan truyền gắn với Donald Trump lại thả xuống một chữ quá mạnh: thiên đường. Không phải lời khen xã giao kiểu cho có, mà là một chữ khiến người ta phải tự hỏi rốt cuộc thiên đường là gì, và vì sao người ta lại nhắc đến Việt Nam vào đúng thời điểm này. Điều khiến làn sóng bùng lên không chỉ nằm ở câu chữ, nó nằm ở phản ứng dây chuyền. Nhiều người kể rằng họ thấy câu nói xuất hiện dày đặc trên các nền tảng, từ video ngắn đến bài viết dài, từ tranh luận du lịch đến tranh luận xã hội. Những cái tên như CNN, BBC, Reuters, Al Jazeera cũng được nhắc tới trong các cuộc bàn tán như một cách cho câu chuyện thêm trọng lượng. Và càng nhiều người tranh luận, chủ đề càng nóng, bởi nó không còn là chuyện khen chê một quốc gia, nó trở thành cuộc soi lại tiêu chuẩn sống của cả thời đại. Có người bật cười và phản đối ngay lập tức. Họ nói Việt Nam vẫn còn kẹt xe, vẫn còn bụi, vẫn còn những bất tiện rất thật. Nhưng phản đối kiểu đó lại vô tình làm chủ đề đi xa hơn, vì nó mở ra một câu hỏi khó chịu. Nếu đáng sống chỉ là tiện nghi và thu nhập, vậy vì sao nhiều thành phố giàu nhất vẫn đầy người kiệt sức? Vì sao những nơi hào nhoáng nhất vẫn đầy cô đơn? Và vì sao một đất nước còn nhiều góc giản dị lại có thể khiến người ta nhớ đến hai chữ thiên đường? Từ đây, các câu chuyện đời thường bắt đầu tràn ra. Người từng sống ở Việt Nam nói về cảm giác ra đường ban đêm mà không phải nắm chặt chìa khóa trong tay như một thứ phòng vệ. Người du lịch bụi kể về những bữa ăn không cần nhà hàng sang, một quán nhỏ, một tô nóng hổi, thêm một câu mời chân thành là đủ thấy ấm. Người làm việc ở các đô thị lớn nhắc đến khoảnh khắc tưởng như không đáng tiền, ngồi ghế nhựa vỉa hè, ly cà phê phin nhỏ giọt, nhìn dòng xe trôi và tự nhiên thấy đầu óc nhẹ lại. Những thứ ấy nghe đơn giản, nhưng chính vì đơn giản mà không phải nơi nào cũng có. Sức nặng của câu chuyện nằm ở chỗ nó đánh trúng tâm lý thời đại. Người ta không bùng nổ vì Việt Nam hoàn hảo. Người ta bùng nổ vì Việt Nam gợi ra một thứ đã trở nên hiếm, cảm giác thuộc về. Ở nhiều nơi, con người đi qua nhau như những cái bóng. Còn trong đời sống Việt Nam, người ta vẫn nhìn nhau, gọi nhau, hỏi nhau. Những câu hỏi rất đời như ăn cơm chưa, đi đâu đấy, khỏe không có thể làm người ngoài ngỡ ngàng. Nhưng với người Việt, nó thường là một cách giữ nhau trong vòng tay cộng đồng. Nó là tín hiệu rằng có người thấy mình, có người nhớ mình, có người đang ở cạnh. Và rồi, cái điểm lạ của Việt Nam dần hiện ra, khả năng biến thiếu thành đủ, biến bất tiện thành linh hoạt, biến đời sống chật chội thành một kiểu gắn kết. Nhiều xã hội giàu có, dịch vụ đủ đầy, nhưng con người lại phải tự bơi trong cô đơn. Còn ở Việt Nam, rất nhiều giá trị được đắp bằng quan hệ, bằng tình nghĩa, bằng thói quen sống dựa vào nhau. Không phải khẩu hiệu, là bản năng đã được lịch sử rèn thành. Làn sóng Việt Nam giống như thiên đường, vì thế không còn nằm ở một nhân vật hay một câu nói. Nó nằm ở cú bật tâm lý của hàng triệu người đang mệt mỏi vì nhịp sống hiện đại. Người ta chợt nhớ rằng có những thứ tưởng bình thường, nhưng càng ngày càng hiếm. Một bữa cơm không ai nhìn đồng hồ, một cuộc trò chuyện không kèm mục đích, một sự tử tế không cần điều kiện. Và khi câu hỏi ấy đã được đặt ra, bức tranh phải mở rộng hơn. Vì sao đúng lúc thế giới rối ren, câu chuyện về Việt Nam lại có sức bám dai đến vậy? Thế giới bây giờ không thiếu tiền, thứ nó thiếu là một nơi để thở mà không phải dè chừng. Người ta đang sống trong một thời kỳ lạ đời, tin tức chạy nhanh hơn nhịp tim, còn nỗi lo thì chạy nhanh hơn cả tin tức. Mở mắt ra đã thấy chiến tranh, khủng hoảng, đứt gãy, tranh cãi, chia rẽ. Chỗ này nóng lên, chỗ kia bùng phát. Hôm nay bình thường, mai có thể đảo chiều. Và cái làm con người mệt nhất không hẳn là biến cố, mà là cảm giác không đoán được ngày mai sẽ tát mình bằng cú gì. Ở Mỹ, câu chuyện không chỉ là kinh tế,
Nó là một kiểu áp lực dai dẳng, kéo dài từ hóa đơn bệnh viện, lãi suất, giá nhà, đến những nỗi bất an rất đời như chuyện an ninh ở trường học, nơi công cộng, trên đường phố. Nhiều người có thu nhập khá nhưng vẫn sống như đang giữ thăng bằng trên một sợi dây mỏng. Ở châu Âu, vẻ đẹp cổ kính và trật tự đôi khi không che hết cơn mệt mỏi vì giá năng lượng, vì căng thẳng xã hội, vì những làn sóng biểu tình, vì tâm lý lo xa. Ở Trung Đông, chiến tranh không phải chủ đề bàn luận, nó là thực tế. Ở nhiều vùng châu Phi, nghèo đói và dịch bệnh không phải tin thời sự, nó là vòng lặp đời sống. Và ở khắp nơi, người ta đều có chung một cảm giác thế giới đang khó lường hơn bao giờ hết. Giữa bức tranh đó, xuất hiện một nghịch lý khiến ai cũng phải nghĩ lại. Con người càng hiện đại thì càng dễ cô đơn. Thành phố càng thông minh thì trái tim càng mỏi. Nhà cao hơn, xe nhanh hơn, điện thoại tiện hơn, nhưng nhiều người lại không tìm nổi một cuộc trò chuyện thật sự. Người ta có thể đặt đồ ăn trong 1 phút, nhưng không đặt được một cái ôm. Người ta có thể mua dịch vụ để được chăm sóc, nhưng không mua được cảm giác có người. Và khi cảm giác ấy biến mất, mọi tiện nghi tự nhiên trở nên vô nghĩa. Vậy nên, khi dư luận rộ lên câu chuyện Trump nói Việt Nam là thiên đường, điều làm nó gây chấn động không nằm ở cái tên Trump. Nó nằm ở chữ thiên đường được hiểu theo nghĩa hoàn toàn khác. Thiên đường không còn là chỗ có nhiều trung tâm thương mại, nhiều xe sang, nhiều thứ đắt tiền. Thiên đường, trong cơn mệt tập thể của thế giới, bỗng trở thành một nơi có thể sống mà ít sợ hơn, ít căng hơn, ít lạnh hơn. Một nơi có thể đi ngoài đường mà không nơm nớp. Một nơi có thể ngồi xuống và thấy đời sống không đòi nuốt chửng mình ngay lập tức. Có những thứ nghe như nhỏ, nhưng lại là thứ cả thế giới đang khát. Niềm tin, sự ổn định, cảm giác an toàn. Những thứ đó không phải món hàng, càng không phải thứ dựng lên bằng vài chiến dịch truyền thông. Nó là khí hậu xã hội, hình thành từ cách con người cư xử với nhau hàng ngày, từ cách một cộng đồng giữ trật tự, giữ tình nghĩa, giữ chữ tín. Nhiều nước giàu có thể xây hạ tầng trong vài năm, nhưng để xây niềm tin xã hội thì có khi mất cả một thế hệ. Và đây mới là điểm đáng suy ngẫm. Việt Nam trong mắt thế giới thời gian gần đây thường được nhắc tới không chỉ như một điểm đến du lịch, mà như một điểm tựa ổn định hiếm hoi ở một khu vực nhạy cảm. Việt Nam không đứng ngoài những cơn sóng lớn của thời đại. Việt Nam nằm ngay nơi sóng dễ dựng nhất. Chuỗi cung ứng dịch chuyển, cạnh tranh cường quốc, thương mại, công nghệ, an ninh khu vực, tất cả đều là những ván bài có thể đổi thế chỉ trong một thời gian ngắn. Thế mà Việt Nam vẫn giữ được nhịp phát triển, vẫn giữ được vị thế đối tác với nhiều bên, vẫn duy trì một kiểu cân bằng khiến người ta phải nể. Người ta hay gọi đó là ngoại giao cây tre. Nhưng nếu chỉ hiểu cây tre như một khái niệm trên bàn đàm phán thì chưa đủ. Cái mềm dẻo và bền bỉ đó còn nằm trong thói quen sống của cả một dân tộc. Việt Nam có một kiểu trí tuệ dân gian rất thực dụng, biết co biết duỗi, biết nhường biết giữ, biết chọn thời điểm. Không cực đoan, không bốc đồng, không tự đẩy mình vào góc tường. Cái khôn đó không phải mưu mẹo, mà là kinh nghiệm sinh tồn tích lũy qua lịch sử dài. Chính nhờ vậy, khi thế giới nhìn vào Việt Nam, họ không chỉ thấy cơ hội kinh tế, họ thấy một môi trường mà độ rủi ro xã hội thấp hơn thứ họ quen. Họ thấy một đời sống có nhịp, có cộng đồng, có sự gắn kết. Và trong thời đại mà con người bị bào mòn vì căng thẳng, đời sống có gắn kết là một thứ tài sản. Không phải tài sản để khoe, mà là tài sản để sống bền. Nhưng cũng phải nói thẳng, Việt Nam không phải một bức tranh màu hồng. Việt Nam vẫn có kẹt xe, vẫn có áp lực đô thị, vẫn có những bất tiện, vẫn có những vấn đề phải giải. Sự khác biệt nằm ở chỗ, nhiều người vẫn cảm nhận được một lớp ấm trong xã hội. Một lớp ấm đến từ những điều rất đời. Người ta dễ nói chuyện với nhau hơn, dễ giúp nhau hơn, dễ chia sẻ hơn. Cái lớp ấm đó làm cho sự vất vả bớt sắc, làm cho cuộc sống bớt nặng, làm cho người ta có cảm giác mình không bị bỏ lại. Và chính lúc này, câu hỏi lớn nhất xuất hiện, nếu thiên đường của cuộc sống ở Việt Nam không nằm ở tiền bạc, mà nằm ở cảm giác bình yên và gắn kết, thì rốt cuộc cái gốc của nó nằm ở đâu? Nó không nằm trong những khẩu hiệu lớn, nó nằm trong một nơi rất cụ thể, rất quen thuộc, nơi người Việt giữ nhau bền nhất từ đời này qua đời khác, gia đình và cộng đồng. Có những nơi trên thế giới, người ta sống trong một thành phố hàng triệu dân mà cảm giác như đang ở giữa sa mạc. Cửa đóng, rèm kéo, ai cũng có thế giới riêng và nỗi lo riêng.
Sáng đi làm, tối về nhà, gặp nhau ở thang máy thì gật đầu cho có, gặp nhau ở hành lang thì tránh mắt cho nhanh. Mọi thứ sạch sẽ, đúng giờ, đúng quy trình, nhưng lại thiếu một thứ mà con người cần nhất khi đời bắt đầu chao đảo, một vòng tay xã hội đủ gần để kéo mình lại. Việt Nam không phải nơi không có áp lực. Ngược lại, áp lực ở đây rất thật, kiếm sống, học hành, cơm áo, nhà cửa, đủ kiểu mệt. Nhưng điều khiến nhiều người lạ thấy khác nằm ở chỗ, đời sống Việt Nam vẫn còn một mạng lưới vô hình giữ người. Nó không nằm trong những văn bản, không treo bảng, không phát tờ rơi. Nó nằm trong thói quen sống và cách cư xử hàng ngày. Một câu hỏi thăm, một lời mời ăn cơm, một bữa cơm có tiếng nói cười, một hàng xóm để ý ánh đèn nhà bên, một chủ quán nhớ mặt khách quen. Những thứ nhỏ như hạt bụi, nhưng khi gió đời nổi lên, chính hạt bụi đó tạo thành bức tường chắn lạnh. Chỉ cần nhìn vào bữa cơm gia đình là thấy rõ. Ở Việt Nam, bữa cơm không chỉ để no. Nó là nơi người ta cập nhật nhau, soi lại nhau, giữ nhau. Một ngày có thể dài và căng, nhưng khi ngồi xuống, một câu hôm nay sao rồi cũng đủ làm cái mệt chảy ra bớt. Mâm cơm có thể giản dị, nhưng cảm giác được ngồi cùng nhau thì không giản dị chút nào. Ở nhiều nơi giàu có, người ta cũng có gia đình, nhưng gia đình bị xé vụn bởi lịch làm việc, bởi nhịp sống, bởi màn hình. Mỗi người ăn 1 giờ, ngủ 1 giờ, sống một nhịp. Nhà có đủ đồ nhưng thiếu tiếng người. Việt Nam vẫn còn giữ được thói quen kéo người về lại cùng một bàn, dù chỉ vài phút. Và vài phút đó, đôi khi là thứ cứu một người khỏi cảm giác trôi tuột. Rồi đến cách người Việt hỏi nhau. Ăn cơm chưa nghe như chuyện bếp núc, nhưng thực ra là một câu kiểm tra sức khỏe tinh thần. Nó giống như hỏi, bạn ổn không? Bạn có đang bị bỏ đói bởi đời sống không? Bạn có cần ai đó nhớ đến không? Đi đâu đấy? Mệt không? Lâu rồi không gặp cũng vậy. Có thể có lúc nó vụng về, có lúc nó hơi thẳng, nhưng phần lớn thời điểm, nó là tín hiệu rằng người ta vẫn nhìn thấy nhau. Trong một thời đại mà nhiều người trở nên vô hình ngay cả với người thân, cái thói quen nhìn thấy nhau là một tài sản. Gia đình Việt còn kéo dài ra ngoài cánh cửa. Nó lan sang họ hàng, sang làng xóm, sang cộng đồng. Ở nhiều nơi, khi một người gặp chuyện, họ phải tự xoay, tự chịu, rồi tự chữa. Ở Việt Nam, vẫn còn phổ biến một phản xạ, nghe tin là hỏi, thấy buồn là ghé, thấy thiếu là chia. Không phải lúc nào cũng giúp được việc lớn, nhưng giúp được một điều rất quan trọng, không để một người đứng một mình quá lâu trước nỗi lo. Người ta có thể mạnh, nhưng không ai mạnh mãi. Và khi một xã hội còn biết ghé lại đúng lúc, xã hội đó bớt tàn nhẫn. Những khoảnh khắc rất đời nói lên tất cả. Một người lạ bị lạc đường, có người chỉ đến tận nơi. Xe chết máy giữa đường, có người dừng lại phụ đẩy. Mang đồ nặng, có người đỡ một tay. Đi chợ quê ngơ ngác, có người chỉ cách mua. Những việc ấy không làm giàu ai, nhưng làm ấm cả ngày của người nhận. Và cái ấm đó tạo ra niềm tin. Niềm tin không phải loại niềm tin màu hồng ngây thơ, mà là niềm tin thực dụng. Xã hội này chưa lạnh đến mức ai cũng quay lưng. Khi niềm tin còn tồn tại, con người ít hoảng loạn hơn. Khi con người ít hoảng loạn, xã hội ổn định hơn. Đó là một vòng tròn rất thật. Trí tuệ dân gian của người Việt nằm ngay trong những điều như vậy. Sống bền không phải bằng cách cắt hết liên hệ để tự lập cho sang, mà bằng cách tự đứng được nhưng không bỏ nhau. Người Việt có thể cày rất khỏe, chịu rất dai, nhưng vẫn giữ một nguyên tắc ngầm, đời khó thì càng phải dựa vào nhau. Từ nguyên tắc ngầm đó, hình thành một kiểu vốn quý mà nhiều nơi đang cạn kiệt, vốn quan hệ, vốn tình nghĩa, vốn tin cậy. Nó không ghi vào tài khoản ngân hàng, nhưng nó ghi vào cảm giác an toàn. Thậm chí, trong những thứ tưởng như vụn vặt, người ta vẫn thấy cách Việt Nam giữ người. Chủ quán gọi vào đây ngồi, không cần quen. Cô bán hàng nói ăn thêm đi, không cần lý do. Hàng xóm hỏi hôm nay về muộn thế, không phải để kiểm soát, mà vì họ để ý. Những chi tiết đó tạo ra một môi trường mà người lạ cũng bớt lạc lõng. Người ta đến Việt Nam không chỉ để nhìn, mà để sống thử. Và khi sống thử, họ chạm vào cái cảm giác khó gọi tên, cảm giác có cộng đồng quanh mình, dù mình chưa thuộc về hoàn toàn. Dĩ nhiên, Việt Nam cũng đang bị thử thách. Đô thị hóa làm nhịp sống gấp hơn. Áp lực tiền bạc làm nhiều người cáu hơn. Mạng xã hội làm người ta dễ lạnh hơn. Nhưng chính trong lúc đó, cái việc vẫn còn giữ được bữa cơm chung, vẫn còn giữ được lời hỏi thăm,
vẫn còn giữ được thói quen ghé lại khi ai đó gặp chuyện mới là thứ đáng giá. Bởi một xã hội mất đi độ ấm thì giàu đến mấy cũng hóa thành nơi khó sống. Và khi đã hiểu cái gốc nằm ở gia đình và cộng đồng, người ta sẽ thấy thiên đường mà dư luận nhắc đến không nằm ở một cảnh đẹp nào cụ thể. Nó nằm ở cách người Việt giữ nhau trong đời sống thường ngày. Nó nằm ở sự hiện diện, nằm ở việc không để ai thành cái bóng quá lâu, nằm ở cái thói quen kéo người lại gần. Cái thói quen ấy bước ra ngoài đường, lộ rõ nhất ở một nơi bình dân mà mạnh mẽ đến lạ, vỉa hè. Nếu phải chọn một nơi chỉ cần nhìn là hiểu vì sao nhiều người lại thèm sống ở Việt Nam, thì không phải trung tâm thương mại, không phải khu nghỉ dưỡng, càng không phải những chỗ được đánh bóng để chụp ảnh. Nó nằm ở một nơi bình dân đến mức người Việt đôi khi không để ý, vỉa hè. Vỉa hè ở Việt Nam không chỉ là chỗ đi bộ, nó là nơi đời sống mở cửa. Nó là nơi người ta được ngồi xuống mà không cần lý do, không cần đặt lịch, không cần chứng minh mình thuộc tầng lớp nào. Một chiếc ghế nhựa, một ly nước, một cái gật đầu, thế là câu chuyện bắt đầu. Ở nhiều nước, muốn có khoảnh khắc ngồi giữa đời phải tìm đúng quán đúng kiểu, phải trả đúng giá, phải đi đúng khu. Còn ở Việt Nam, chỉ cần bước ra đường, đời sống đã tự đến ngồi cạnh. Cái hay của vỉa hè là nó kéo con người ra khỏi sự đóng kín. Nó làm cho những người lạ trở nên bớt lạ. Nó cho phép một thành phố đông đúc vẫn có những góc rất người, nơi ai cũng có thể dừng lại, thở một hơi, nhìn dòng người qua lại và cảm thấy mình đang sống chứ không phải đang chạy trốn. Nhiều người nước ngoài kể rằng điều làm họ bất ngờ không phải là ghế nhựa rẻ tiền, mà là cảm giác được ngồi ngang hàng. Không ai cao hơn ai trong một quán nhỏ sát lề đường. Ở đó, người ta nói chuyện bằng mắt, bằng tiếng cười, bằng sự tự nhiên. Và cái tự nhiên ấy là thứ mà nhiều xã hội hiện đại đã vô tình đánh đổi. Rồi đến cà phê phin, một thứ tưởng bình thường mà lại nói lên cả một tính cách sống. Trong khi thế giới tôn thờ tốc độ, cà phê phin nhỏ giọt chậm rãi, như một lời nhắc rằng không phải lúc nào nhanh cũng tốt. Người Việt có thể làm việc rất cực, rất bền, nhưng họ vẫn biết ngồi xuống, chờ một ly cà phê, nhìn một góc phố, nói vài câu chuyện. Cái chậm đó không phải lười. Nó là một cách giữ thần kinh khỏi bị bào mòn. Nó là một thói quen tự cứu mình khỏi nhịp sống làm người ta phát điên. Ngồi ở vỉa hè, người ta không chỉ uống cà phê. Người ta sống, người ta bàn chuyện làm ăn, chuyện con cái, chuyện xã hội, chuyện bóng đá, chuyện thời sự. Những cuộc trò chuyện đó nghe tưởng linh tinh, nhưng lại là thứ làm cộng đồng bền. Một xã hội mà con người còn nói chuyện với nhau, còn cười với nhau, còn ngồi cạnh nhau, tự nhiên bớt lạnh. Và khi bớt lạnh, người ta bớt hoảng. Khi bớt hoảng, người ta bớt sợ. Đó là một thứ an toàn mềm, không có camera nào thay thế được. Bên cạnh vỉa hè là mâm cơm. Nếu vỉa hè là phòng khách của thành phố, thì mâm cơm chung là phòng khách của gia đình Việt. Có những người nước ngoài đến Việt Nam rồi sốc vì văn hóa ăn chung. Lẩu ăn chung, chén nước chấm chung, gắp cho nhau, mời nhau. Với nhiều xã hội đề cao ranh giới cá nhân, đây là một cú chạm mạnh. Nhưng với người Việt, ăn chung không phải chỉ là ăn. Nó là cách nói rằng mình không xa nhau. Mình ngồi cùng bàn nghĩa là mình chấp nhận nhau, chia sẻ nhau và coi nhau đủ thân để cùng hưởng một nồi nóng. Và chính ở đây, cái thiên đường mà nhiều người cảm nhận được bắt đầu hiện hình. Thiên đường không phải nhà hàng đắt tiền. Nó là bữa ăn có tiếng nói cười, là cảm giác mình không phải tự lo từng miếng một cách cô độc. Là chuyện một người gắp cho mình miếng ngon và nói ăn đi. Câu đó nghe qua rất nhỏ, nhưng với một người sống trong xã hội lạnh, nó có thể làm mắt cay, vì nó nhắc người ta rằng con người không sinh ra để một mình chống chọi. Ẩm thực Việt Nam cũng có một nét rất riêng, nó không chỉ nhằm ăn cho no, mà còn là cách cân bằng. Rau xanh, thảo mộc, nước dùng, vị chua cay mặn ngọt hài hòa. Nhiều món Việt ăn xong không nặng nề, không ngột ngạt. Người ta thấy nhẹ cả người, rồi nhẹ cả đầu. Và cái nhẹ đó cộng với nhịp sống biết dừng, cộng với văn hóa gắn kết, tạo ra một cảm giác khó giải thích. Sống ở đây, đời bớt căng. Đi qua các vùng miền, cảm giác đó mang nhiều màu nhưng chung một chất. Hà Nội có cái nét phố phường nơi một quán nhỏ cũng có câu chuyện và người ta vẫn còn thói quen ngồi lâu để nói. Đà Nẵng hiện đại nhưng dễ chịu, không khí mở, sống thoáng. Hội An giữ được nhịp chậm như một lời nhắc rằng đời không nhất thiết phải chạy. Tây Bắc hiền lành theo kiểu núi rừng,
người ta sống gần thiên nhiên và gần nhau. Miền Tây hào sảng, gặp nhau là mời, ghé nhà là có trái cây, có câu chuyện. Mỗi nơi có điểm chưa ổn, nhưng cảm giác được chào đón là thứ lặp lại rất nhiều lần. Và khi thế giới đang mệt mỏi vì căng thẳng và chia rẽ, những thứ bình dân như vỉa hè, cà phê phin, mâm cơm chung lại trở thành điều khiến người ta thèm. Thèm một cuộc sống không quá lạnh, thèm một cộng đồng còn biết ngồi lại, thèm một nhịp sống vẫn còn chỗ cho con người. Nhưng câu chuyện chưa dừng ở chỗ dễ sống, vì khi một quốc gia giữ được những điều bình dân mà quý giá như vậy, nó không chỉ tạo ra sự hấp dẫn văn hóa, nó tạo ra niềm tin. Và niềm tin trong thời đại biến động không chỉ là cảm xúc, niềm tin là lợi thế, niềm tin là thứ khiến thế giới phải nhìn Việt Nam bằng con mắt khác. Câu chuyện cuộc sống ở Việt Nam giống như thiên đường lan truyền mạnh đến mức khiến nhiều người giật mình, không phải vì nó nói Việt Nam hoàn hảo. Việt Nam không hoàn hảo và chẳng cần phải giả vờ hoàn hảo. Điều làm người ta suy nghĩ là vì nó nhắc đúng một thứ đang trở nên hiếm trên thế giới, cảm giác bình yên và cảm giác được thuộc về. Nhiều nơi giàu có đến mức mọi thứ đều có thể mua, chỉ có một thứ mua không nổi, sự yên tâm. Người ta có thể có nhà đẹp, xe xịn, công nghệ tối tân, nhưng vẫn sống trong căng thẳng và cô đơn. Trong khi đó, Việt Nam lại có những điều nghe qua tưởng bình thường, một bữa cơm có người ngồi cùng, một câu hỏi thăm không lạnh, một quán nhỏ vỉa hè nơi ai cũng có thể ngồi xuống ngang hàng, một ly cà phê phin nhỏ giọt như nhắc rằng đời không nhất thiết phải chạy đến kiệt sức. Những điều đó không giải quyết hết mọi khó khăn, nhưng nó làm con người bớt gãy. Nếu phải gọi tên điều đáng tự hào nhất của Việt Nam, thì đó là khả năng biến đời sống thường ngày thành một mạng lưới nâng đỡ. Người Việt có thể vất vả, nhưng vẫn giữ thói quen nhìn nhau, hỏi nhau, ghé lại khi ai đó gặp chuyện. Giữ được bữa cơm chung, giữ được tình làng nghĩa xóm, giữ được chữ tín và sự tử tế, chính là giữ được thứ khiến Việt Nam trở nên dễ sống trong mắt nhiều người. Và cái dễ sống ấy, nhìn cho kỹ, không chỉ là chuyện cảm xúc, nó là sức mạnh mềm, là niềm tin, là lợi thế của cả một quốc gia. Nhưng sức mạnh đó không tự nhiên mà bền. Nó bền hay không nằm ở từng hành vi nhỏ của mỗi ngày. Chỉ cần con người bắt đầu lạnh hơn một chút, vội hơn một chút, nghi nhau hơn một chút, thì thứ khiến Việt Nam đặc biệt sẽ mỏng đi rất nhanh. Còn nếu người Việt giữ được thói quen sống có nhau, giữ được cái ấm trong gia đình và ngoài cộng đồng, thì dù thế giới có đổi chiều thế nào, Việt Nam vẫn có một thứ khiến người ta phải nể, bản lĩnh giữ bình yên. Nếu bạn thấy câu chuyện này chạm vào mình, hãy chia sẻ nó theo cách của bạn, để nhiều người nhìn Việt Nam công bằng hơn, và để chính chúng ta không đánh rơi những điều quý đang có. Và nếu bạn muốn nghe thêm những góc khuất phía sau vị thế Việt Nam, những ván bài địa chính trị mà báo chí ít nói, hãy theo dõi kênh để gặp lại trong những tập tiếp theo.